3 hiện trường, 5 năm, 4 người tử vong, 1 người mang thương tật suốt đời. Từ tháng 3 năm 2001 đến tháng 3 năm 2006, tại Hồng Kông, 3 vụ nổ súng tưởng như không liên quan gì đến nhau lần lượt xảy ra. Một cảnh sát tuần tra bị tước đoạt vũ khí và mạng sống ngay trong giờ làm việc. Một vụ cướp ngân hàng khiến một bảo vệ thiệt mạng. Và một cuộc phục kích trong đường hầm khiến thêm một cảnh sát tử vong và 1 người bị thương nặng. Trong gần 5 năm, không ai biết 3 vụ án này có chung một khẩu súng. Và càng không ai biết rằng kẻ đứng sau tất cả lại chính là một người mang cùng bộ đồng phục với các nạn nhân. Chào mừng tất cả các bạn đến với tập tuần này của series phá án được mang tên Cảnh sát ác quỷ. Chương 1. Cuộc gọi báo tiếng ồn giả. Trưa ngày 13 tháng 3 năm 2001, đồn cảnh sát Lê Mộc Thụ nhận một cuộc gọi từ một người tự xưng là họ Trần. Báo có tiếng ồn phát ra từ một căn hộ tại tầng 15, Tùng Thụ Lâu, khu chung cư Lê Mộc Thụ, kèm theo một số điện thoại liên lạc. Cảnh sát tuần tra bằng mô tô tới kiểm tra, không có tiếng ồn nào, gọi lại số điện thoại được để lại, cũng không ai trả lời. Cho rằng đây là một vụ việc nhỏ và người báo án đã tự giải quyết, cảnh sát này rời đi. Không ai xem đó là điều gì đáng ghi nhớ, nhưng đúng 24 giờ sau, cùng một kịch bản lặp lại ở một nơi khác với một cái kết hoàn toàn khác. Trưa hôm sau, ngày 14 tháng 3, một cuộc gọi khác tới đồn cảnh sát Thuyên Loan, người tự xưng họ Tăng, báo tiếng ồn tại khu chung cư Thạch Vi Giác. Khu vực này không thuộc địa bàn quản lý của đồn Thuyên Loan. Nhân viên trực ban chuyển hướng người gọi liên hệ đồn Lê Mộc Thụ. Đồn Lê Mộc Thụ nhận được báo cáo lúc 12 giờ 5 phút. Tiếng ồn phát ra từ một căn hộ tầng 5, tòa Thạch Đào, khu Thạch Vi Giác. Cảnh sát viên Lương Thành Ân, 24 tuổi, được phân công qua bộ đàm. Vị hôn thê của anh ở nhà đang mang thai đứa con đầu lòng của 2 người. 12 giờ 20, anh tới chân tòa Thạch Đào, báo qua bộ đàm rằng mình sẽ lên kiểm tra. 5 phút sau, tổng đài liên lạc lại để hỏi tình hình hiện trường. Không có hồi âm. Tổng đài thử thêm một lần nữa, vẫn im lặng. Trong nghiệp vụ tuần tra, một khoảng lặng ngắn chưa phải là một điều gì đó bất thường. Sóng bộ đàm đôi khi yếu ở một số góc của tòa nhà. Một cuộc gọi có thể cần thêm vài phút để xác minh, nên không ai vội vàng. 12 giờ 28 phút, cư dân trong tòa nhà báo tin nhìn thấy một cảnh sát nằm trong vũng máu tại khối B. Lực lượng hỗ trợ và xe cứu thương được điều tới ngay lập tức. Lương Thành Ân được tìm thấy với 5 vết đạn, vai trái, sau gáy bên trái, dưới ngực trái, đầu chân mày trái và giữa đỉnh đầu. Anh nằm ngửa, mắt trái trũng sâu, sắc mặt tái nhợt, không còn thở. Anh qua đời sau đó khi được đưa tới bệnh viện. Khám nghiệm tử thi ngay sau đó ghi nhận một chi tiết khiến cả đội pháp y phải dừng lại. Viên đạn xuyên qua sau gáy đi thẳng vào vị trí điều khiển nhịp tim và hô hấp. Cách sắp xếp các vết thương cho thấy nạn nhân đã bị buộc quỳ xuống trước khi bị bắn từ phía sau. Đây không phải là một cuộc chạm trán bất ngờ. Đây là một cuộc xử tử. Khẩu súng ngắn được cấp phát cho Lương Thành Ân không còn trên người anh. Đối chiếu lại toàn bộ cuộc gọi báo tin trong 2 ngày liên tiếp, điều tra viên nhận ra một điều. Cả 2 cuộc gọi đều không khớp với bất kỳ căn hộ nào thực sự tồn tại ở địa chỉ được nêu, và số điện thoại để lại cũng không ai nghe máy. Đây không phải là một sự trùng hợp. Ai đó đã thử nghiệm một cái cớ báo tin giả vào ngày hôm trước, rồi dùng đúng cái cớ đó ở đúng khu vực vào ngày hôm sau. Có lẽ đây là một buổi diễn tập trước khi một buổi biểu diễn thật được thực hiện. Không có camera an ninh nào ở hành lang tầng 5, không có nhân chứng nào nhìn thấy ai đã ra vào căn hộ trong khung giờ đó. Ban đầu, hướng điều tra nghiêng về khả năng đây là một vụ trả thù có tổ chức nhằm vào lực lượng cảnh sát. Đội điều tra đã lấy lời khai của khoảng 3.000 cảnh sát viên trong khu vực, đối chiếu từng cái tên với hồ sơ các vụ va chạm cũ giữa cảnh sát và các băng nhóm. Không ai trong số đó khớp với khung giờ gây án. Không ai để lại một dấu vết nào liên kết trực tiếp tới hiện trường. Chỉ có một thứ. Tại hiện trường, đội pháp y thu được một chiếc khẩu trang dính máu gần thi thể. Xét nghiệm cho thấy trên đó có mẫu sinh phẩm của 9 nạn nhân và của một người đàn ông không rõ danh tính. Đây lẽ ra là manh mối then chốt nhất của toàn vụ án, nhưng nó không dẫn tới đâu. Không phải vì công nghệ đối chiếu ADN năm đó chưa đủ tốt. Lý do đơn giản là bởi vì, theo quy định pháp lý của Hồng Kông vào thời điểm đó, chỉ có những người từng bị kết án mới có hồ sơ ADN lưu trong cơ sở dữ liệu đối chiếu của cảnh sát. Mẫu sinh phẩm thu được không thể đối chiếu với bất kỳ ai, đơn giản là vì không có gì để đối chiếu với nó. Mẫu vật được niêm phong, lưu vào kho chứng cứ. Và rồi nó nằm ở đó suốt 5 năm, chờ đợi một cái tên mà chưa ai từng nghĩ tới. Chương 2. Ngân hàng ở Lệ Thành Hoa Viên.
9 tháng trôi qua, vụ án dần nguội, dù hồ sơ chưa từng chính thức đóng lại. Rồi vào một buổi trưa bình thường như bao buổi trưa khác, mọi chuyện quay trở lại. 12 giờ 10 phút trưa ngày 5 tháng 12 năm 2001, một người đàn ông mặc áo dài tay màu đỏ tươi, quần vải sẫm màu, đeo găng tay trắng và một chiếc mũ trùm đầu màu sẫm. Tay trái cầm một khẩu súng ổ quay cỡ nòng .38, xông qua cửa kính vào chi nhánh ngân hàng Hằng Sinh tại khu thương mại Lệ Thành Hoa Viên, Thuyên Loan. Người bảo vệ, một người đàn ông quốc tịch Pakistan tên là Jafar Ibn Khan, giơ vũ khí của mình lên đối đầu. Kẻ gây án bắn 2 phát, Khan trúng đạn nhưng vẫn cố giữ vũ khí hướng về phía trước. Kẻ gây án vòng ra phía sau lưng ông, ấn ông xuống sàn, bắn thêm một phát cận kề vào sâu gáy. Khan không còn giữ được vũ khí nữa. Kẻ gây án nhảy qua quầy giao dịch, tay trái vẫn cầm súng, tay phải vơ lấy tiền trong ngăn kéo. 12 giờ 11 phút, hắn thoát ra khỏi lối bên ngoài khu thương mại, mang theo 490.000 đô la Hồng Kông và 1.000 đô la Mỹ tiền mặt. Toàn bộ vụ việc từ lúc bước qua cửa kính tới lúc rời đi kéo dài đúng 1 phút 18 giây, theo dấu thời gian trên camera an ninh ngân hàng. Khan được đưa tới bệnh viện nhân tế, xác nhận đã tử vong khi vừa tới nơi. Một vụ cướp ngân hàng thông thường sẽ dừng lại ở đây, cũng giống như hàng chục vụ án tương tự mỗi năm. Nhưng một chi tiết khiến nó không dừng lại được. Đối chiếu đạn đạo giữa vỏ đạn thu tại hiện trường ngân hàng với hồ sơ vũ khí bị mất tại Thạch Vigiác 9 tháng trước cho kết quả trùng khớp. Hai vụ án tưởng như không liên quan, giờ đã là một. Từ đoạn băng an ninh, điều tra viên ghi nhận thêm vài chi tiết. Kẻ gây án thuận tay trái khi thao tác vũ khí. Áo màu đỏ có một họa tiết tam giác nhỏ ở ngực bên phải. Một đôi giày thể thao hiệu Mizuno. Không ai trong danh sách nghi can cũ từng bị thẩm vấn khớp với những chi tiết này. Hai tuyến điều tra, một từ Thạch Vigiác và một từ Lệ Thành Hoa Viên, giờ nhập chung thành một đội chuyên án, dồn toàn lực vào việc dựng lại chân dung một kẻ tình nghi duy nhất. Thuận tay trái, có khả năng xử lý vũ khí thành thạo và đủ bình tĩnh để thực hiện một vụ cướp có tính toán chỉ trong hơn 1 phút. Manh mối duy nhất còn lại là một chiếc khẩu trang bỏ quên 1 năm trước và vài khung hình mờ trên camera an ninh ngân hàng. Chương 3. 5 năm bế tắc. Một giả thuyết được đặt ra và theo đuổi ráo riết trong nhiều tháng. Kẻ gây án phải là một tay súng được huấn luyện bài bản, tốc độ xử lý và sự bình tĩnh trong đoạn băng vượt xa những gì một tên cướp thông thường có thể làm được trong hoàn cảnh hoảng loạn. Đội điều tra rà soát các cựu quân nhân giải ngũ trong khu vực, các nhân viên an ninh từng qua huấn luyện xạ kích chuyên nghiệp, đối chiếu dấu vân tay, đối chiếu cỡ giày với hàng chục đối tượng có tiền án bạo lực hoặc có kỹ năng sử dụng vũ khí. Có những lúc tưởng như đã tới rất gần. Một cái tên xuất hiện, khớp gần như hoàn hảo với chân dung được dựng lên. Rồi một chi tiết duy nhất, đôi khi chỉ là một bàn tay thuận, một dấu chân, một bản ghi giờ giấc, lại xóa sạch mọi hy vọng vừa nhen nhóm. Không một ai trong số họ khớp đầy đủ với các chi tiết đã ghi nhận. Nhiều tháng thẩm vấn trôi qua, đội điều tra dần thu hẹp danh sách nghi can xuống một vài cái tên đáng chú ý nhất. Nhưng mỗi lần tưởng như đã tới gần, một chi tiết xác thực lại loại bỏ chính người từng bị nghi ngờ nhiều nhất. Cuộc điều tra không chính thức đóng lại, nhưng cũng không tiến thêm được bước nào đáng kể. Hồ sơ chuyển sang dạng lưu trữ dài hạn, thỉnh thoảng được lật lại mỗi khi có một vụ việc dùng vũ khí tương tự xảy ra ở khu vực lân cận, rồi lại đóng vào kho khi không tìm ra được liên kết mới. 1 năm trôi qua, rồi 2 năm, rồi 3 năm, rồi 4 năm. Ở một nơi nào đó trong chính lực lượng cảnh sát Hồng Kông, người từng để lại khẩu trang đó vẫn đi làm mỗi ngày, mặc cùng bộ đồng phục với những người đang tìm kiếm mình. Không ai biết, cho tới một đêm tháng 3, vào 5 năm sau. Chương 4. Đường hầm áo Tư Đinh. Đêm 16 rạng sáng ngày 17 tháng 3 năm 2006, 5 năm sau ngày cảnh sát Lương Thành Ân không trở về. Hai cảnh sát viên Tăng Quốc Hằng và Tiền Gia Cường tuần tra tuyến số 19 tại khu Tim Sa Chủy, xuất phát từ bến Thiên Tình, dọc theo đường Quảng Đông, qua các trung tâm thương mại ven đường, tới giao lộ với đường áo Tư Đinh. Tăng Quốc Hằng mới chuyển về đơn vị này đúng 1 tuần trước. Đây là một trong những ca tuần tra đầu tiên của anh trên tuyến đường quen thuộc với Tiền Gia Cường, nhưng vẫn còn rất mới đối với anh. Trên đường đi, hai người từng chặn hỏi một người đàn ông gần đường Hải Phòng, không phát hiện gì khả nghi, rồi anh ta đi. Họ không biết rằng mình vừa đi ngang qua ai. 1 giờ 12 phút sáng, hai người ký tên vào sổ tuần tra đặt giữa đường hầm dành cho người đi bộ, nối đường áo Tư Đinh với đường Quảng Đông. 4 phút sau,
Tổng đài chỉ huy nhận được tín hiệu cầu cứu khẩn cấp qua bộ đàm. Ban đầu chỉ có tạp âm nền. 10 giây sau, một giọng hét lên: "Đường hầm Quảng Đông, có nổ súng, cứu tôi với!" Cảnh sát viên đầu tiên có mặt tại hiện trường khoảng 1 phút sau tín hiệu cầu cứu, tìm thấy 2 cảnh sát tuần tra và một người đàn ông khả nghi cùng nằm trên nền đường hầm. Tiền Gia Cường vẫn còn tỉnh táo, một tay anh siết chặt cổ áo người đàn ông kia, gọi đồng đội tới hỗ trợ. Một cảnh sát khác tới sau đó, còng tay người đàn ông, trên ngực phải anh ta, một khẩu súng ổ quay đã rỉ sét, đầu nòng dính máu, phần bán cầm quấn bằng băng dính màu vàng. Tổng cộng 10 phát đạn đã được bắn ra trong cuộc vật lộn, 3 phát từ súng của người đàn ông khả nghi, 2 phát từ súng của Tiền Gia Cường, 5 phát từ súng của Tăng Quốc Hằng, nhắm vào chính người đàn ông đó. Tăng Quốc Hằng và người đàn ông khả nghi đó đều không qua khỏi sau khi được đưa tới bệnh viện. Tiền Gia Cường sống sót, nhưng một bên mắt không còn nhìn rõ, một chân mất cảm giác vĩnh viễn. Khi lục soát người đàn ông khả nghi, cảnh sát tìm thấy trên người anh ta một tấm thẻ nghiệp vụ. Không ai có mặt lúc đó tin nổi vào điều mình vừa đọc thấy trên tấm thẻ. Người đã phục kích và nổ súng vào 2 đồng đội của mình đêm hôm đó chính là một cảnh sát đang tại ngũ. Chương 5. Khẩu súng reset. Không còn ai để thẩm vấn, người duy nhất có thể trả lời câu hỏi vì sao đã không còn có mặt để trả lời câu hỏi đó nữa. Nhưng lần đầu tiên sau 5 năm, cơ quan điều tra có một thi thể cụ thể để đối chiếu thay vì một mẫu ADN vô danh chờ trong kho chứng cứ. Khẩu súng reset được đưa tới phòng giám định vũ khí. Không ai ở đó dám chắc chắn điều gì trước khi kết quả được đọc lên. Số hiệu đăng ký trên súng bị cạo mất 1 chữ số, nhưng 3 chữ số còn lại khớp đúng với số hiệu khẩu súng từng cấp phát cho Lương Thành Ân vào 5 năm về trước. Đối chiếu đạn đạo xác nhận thêm một lần nữa, đây cũng chính là khẩu súng đã dùng ở vụ cướp ngân hàng ở Lệ Thành Hoa Viên. 3 hiện trường, 1 vũ khí và 1 chủ nhân. Mẫu ADN lưu trữ trong chiếc khẩu trang bỏ lại tại Thạch Vi Giác vào năm 2001, chờ suốt 5 năm trong kho chứng cứ, giờ có thể đem ra so sánh trực tiếp với mẫu sinh phẩm lấy từ chính thi thể của anh ta. Kết quả khớp hoàn toàn. Khám xét nơi ở của anh ta tại Đông Dũng, đội điều tra thu giữ hơn 60 món đồ vật và 27 cuộn băng video sinh hoạt gia đình. Trong một số đoạn băng, anh ta mặc một đôi giày thể thao cùng nhãn hiệu và một chiếc áo màu đỏ có họa tiết gần giống với hình ảnh trên camera an ninh ngân hàng năm nào. Rồi tới lượt một chi tiết mà không ai ngờ tới sẽ trở thành bằng chứng. Đối chiếu hồ sơ thẻ đi lại công cộng của anh ta và vợ, điều tra viên phát hiện 2 người có thói quen đổi thẻ cho nhau khi sử dụng phương tiện công cộng. Đúng vào buổi sáng xảy ra vụ án ở Thạch Vi Giác năm 2001, thẻ của vợ anh ta ghi nhận một chuyến xe buýt tới khu vực gần hiện trường. Rồi đúng vào trưa xảy ra vụ cướp ngân hàng, cũng chính thẻ vợ của anh ta ghi nhận hành trình từ khu vực đó tới Lệ Thành Hoa Viên. Rồi sau đó là một chuyến tàu điện ngầm quay về đúng khu vực nơi anh ta làm việc. Một tấm thẻ giao thông công cộng, một thứ bình thường nhất trong túi mỗi người dân Hồng Kông, hóa ra là thứ ghi lại toàn bộ hành trình phạm tội của anh ta, theo đúng giờ, đúng phút. Hồ sơ tài chính cho thấy sau vụ cướp ngân hàng, một khoản tiền khoảng 558.000 đô la Hồng Kông không rõ nguồn gốc xuất hiện, được gửi bằng tiền mặt vào 19 tài khoản cá nhân do anh ta đứng tên. Tất cả đều mở sau tháng 12 năm 2001, dùng địa chỉ liên lạc của một người bạn ở khu Vượng Giác thay vì địa chỉ nhà riêng. Sau vụ cướp, anh ta cũng có 53 lần xuất cảnh, phần lớn là tới Trung Quốc đại lục và Macau, cùng những chuyến du lịch nước ngoài cùng gia đình và bạn bè, tiêu tốn gần 200.000 đô la Hồng Kông. Cảnh sát nhận định đây là mức chi tiêu không khớp với thu nhập chính thức của anh ta. Danh tính đầy đủ của anh ta giờ đã rõ. Từ Bộ Cao, một cảnh sát đang tại ngũ với 13 năm công tác trong ngành. Ở nhà, vợ và con gái nhỏ của anh không hề hay biết chuyện gì vừa xảy ra trong đường hầm đêm đó. Chương 6. Chân dung và trình tự một kẻ gây án. Ai là Từ Bộ Cao và vì sao mọi chuyện lại đi tới nước này? Từ Bộ Cao sinh năm 1970 tại Thiệu Vũ, tỉnh Phúc Kiến, trong một gia đình từng buôn gỗ giàu có trước khi bị tịch thu tài sản sau năm 1949. Gia đình ông chuyển tới Hồng Kông vào năm 1978. Ông học tại một trường kỹ thuật công lập ở Quan Đường, thi vào lực lượng cảnh sát phụ trợ, rồi chính thức gia nhập cảnh sát Hồng Kông ngày 13 tháng 4 năm 1993. Tại trường đào tạo, ông là một trong những học viên bắn súng xuất sắc nhất, luyện được cả 2 tay, thường nhắm vào phần đầu mục tiêu. Nhưng tài năng đó chưa bao giờ là đủ để đưa ông ta đi xa hơn. Ông từng được cấp trên đề cử tham gia phỏng vấn lên chức đội trưởng, nhưng không thành công vì thiếu kinh nghiệm thực tế.
Từ năm 1996 đến năm 2001, ông 4 lần dự thi kỳ sát hạch thăng cấp lên đội trưởng. Cả 4 lần đều không đạt. Năm 2000, ông đạt 68 điểm trong một kỳ thi, một kết quả đủ tốt để tạp chí nội bộ của ngành phỏng vấn, nhưng vẫn không đủ để lên chức. Song song với sự nghiệp dậm chân tại chỗ, một áp lực khác âm thầm siết chặt lấy ông ta. Năm 1999, ông trúng suất mua ưu tiên một căn hộ tại khu Đông Dũng, giá hơn 2.600.000 đô la Hồng Kông. Công khai phát biểu với truyền thông rằng thị trường bất động sản chắc chắn sẽ tăng. Thị trường sau đó đi xuống, ông cho thuê lại căn hộ, chịu khoản lỗ sổ sách hơn 700.000 đô la Hồng Kông. Từ năm 2002, ông không cho vợ biết. Ông mượn địa chỉ của một người bạn ở khu Vượng Giác để làm địa chỉ liên lạc ngân hàng, mở nhiều tài khoản đầu tư chứng khoán và ngoại hối với số tiền lên tới hàng chục nghìn đô la. Bên ngoài công việc, đời sống gia đình của ông trông ổn định. Đã kết hôn, có con nhỏ, từng cùng vợ tham gia một chương trình trò chơi truyền hình và giành được một khoản tiền thưởng. Không ai trong số đồng nghiệp cùng làm việc với ông trong suốt nhiều năm từng ghi nhận bất cứ dấu hiệu bất thường nào ở ông. Trong các kỳ thi sát hạch xạ kích định kỳ suốt những năm đó, tên ông vẫn liên tục xuất hiện trong nhóm đạt điểm gần như tuyệt đối. Một người đồng nghiệp giỏi nhất trường bắn, một người chồng, một người cha, và giờ đây đã rõ, cũng là một người đứng sau cả 3 vụ án. Ghép lại toàn bộ chứng cứ, quá trình gây án của ông hiện rõ theo đúng trình tự như sau. Trước tháng 3 năm 2001, sau nhiều năm liên tục thi trượt kỳ sát hạch thăng cấp, ông đã có ý định cướp vũ khí của một đồng nghiệp. Ông chọn cách không dùng chính khẩu súng được cấp phép của mình, vì một khẩu súng như vậy sẽ ngay lập tức bị truy ra chủ sở hữu nếu xảy ra chuyện. Ngày 13 tháng 3, ông thử nghiệm một cuộc gọi báo tin giả để xem cách một cảnh sát tuần tra phản ứng với một cuộc gọi không có thật. Ngày hôm sau, ông dùng đúng kịch bản đó để đưa Lương Thành Ân tới một mình, không đi cùng đồng đội, không nhân chứng. Ông cướp khẩu súng của anh và ra tay. 9 tháng sau, ông dùng chính khẩu súng đó cùng một bộ trang phục và mặt nạ đã chuẩn bị sẵn để cướp một chi nhánh ngân hàng, tính toán từng giây để hoàn tất trước khi có ai kịp phản ứng. Sau đó là 5 năm im lặng. Ông tiếp tục công tác bình thường, trong khi áp lực tài chính từ các khoản đầu tư thua lỗ âm thầm tích tụ phía sau, một đời sống gia đình trông vẫn ổn định. Đêm 17 tháng 3 năm 2006, ông trở lại với cùng một mục đích như 5 năm trước, cướp vũ khí của các đồng nghiệp tuần tra. Nhưng lần này, mục tiêu là 2 cảnh sát cùng lúc, 2 khẩu súng thay vì 1. Đây là một kế hoạch khó hơn rất nhiều so với lần đầu, đòi hỏi phải hành động một mình trước 2 người có vũ trang. Ông không hoàn thành được kế hoạch đó, và ông cũng không rời khỏi đường hầm đêm hôm ấy. Một cuộc điều trần hợp nhất cả 3 vụ án được mở ra vào ngày 26 tháng 2 năm 2007, kéo dài 36 ngày, triệu tập 116 nhân chứng với 258 vật chứng được trình trước tòa trong tổng số hơn 1.000 vật chứng thu thập được. Ngày 25 tháng 4 năm 2007, Bồi thẩm đoàn kết luận từ bộ cao đã trái pháp luật, tước đoạt mạng sống của Lương Thành Ân, Jafar Iba-Khan và Tăng Quốc Hằng, đồng thời gây thương tích nghiêm trọng cho Tiền Gia Cường. Còn việc chính ông không qua khỏi trong đêm ngày 17 tháng 3 năm 2006 được xác định là hợp pháp do lực lượng cảnh sát thực hiện trong lúc tự vệ giữa một cuộc vật lộn sinh tử. Các chuyên gia tâm lý tội phạm được mời tham vấn trong quá trình điều trần đưa ra một giả thuyết. Áp lực tích tụ từ nhiều năm liên tục thi trượt kỳ sát hạch thăng cấp, cộng với thất bại khi xin chuyển sang đơn vị tinh nhuệ, có thể đã khiến ông cảm thấy mình là nạn nhân của một hệ thống không công nhận đúng năng lực của mình. Và vụ cướp súng đầu tiên có thể ban đầu chỉ nhằm mục đích làm bẽ mặt lực lượng cảnh sát, không nhất thiết có ý định tước đoạt mạng sống ngay từ đầu. Không có bằng chứng nào cho thấy ông từng có tiền sử bệnh tâm thần hay từng được chẩn đoán vấn đề tâm lý trước đó. Không ai đưa ra được một câu trả lời trọn vẹn về động cơ thật sự phía sau của cả 3 vụ án. Truyền thông Hồng Kông đặt cho từ bộ cao biệt danh cảnh sát ác quỷ, nhanh chóng phổ biến hơn cả tên thật của ông trên các mặt báo. Một đài truyền hình địa phương từng phát sóng một chương trình có sử dụng lại đoạn băng lấy ra từ chương trình trò chơi truyền hình mà từ bộ cao và vợ từng tham gia trước đó. Hành động phát sóng lại đoạn băng này sau đó đã vấp phải hàng trăm đơn khiếu nại từ công chúng vì cách khai thác hình ảnh gia đình ông. 3 hiện trường, cách nhau tổng cộng 5 năm, đều dẫn về cùng một khẩu súng và cùng một người đứng sau nó. Vụ án đã để lại một câu hỏi không có lời giải trọn vẹn.
Điều gì khiến cho một người từng được xem là một trong những tay súng giỏi nhất của ngành lại chọn con đường quay súng vào chính đồng đội của mình? Trong nhiều năm sau đó, vụ án được nhắc lại như một giới hạn đáng suy ngẫm về lòng tin dành cho một bộ quân phục. Người được trao vũ khí và quyền lực để bảo vệ người khác trong một số trường hợp hiếm hoi cũng có thể là người gây ra mối đe dọa lớn nhất ngay trong chính lực lượng của mình. Sau vụ án, lực lượng cảnh sát Hồng Kông siết chặt quy trình sàng lọc tâm lý đối với những ứng viên mới gia nhập ngành. Một thay đổi được nhiều nhà quan sát cho là bắt nguồn trực tiếp từ những câu hỏi mà vụ án này để lại. Liệu một hệ thống tuyển chọn và đánh giá vốn chỉ đo lường kỹ năng nghiệp vụ như là thành tích xạ kích hay là thể lực có đủ để phát hiện những rạn nứt âm thầm tích tụ trong nhiều năm ở một con người trước khi những rạn nứt đó trở thành điều không thể cứu vãn hay không? Cảm ơn các bạn đã lắng nghe tập tuần này của series phá án được phát trên kênh Thế giới ngàn lớp.